Rồi, ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock2P nha. Đây sẽ là một video khá là đặc biệt, thể theo cái tinh thần của cụ Lý ấy, là đang sinh nhật game 7 tuổi. Thì mình cũng muốn dành ra một video để chia sẻ về cái hành trình của mình với tựa game Rise Kingdom nha anh em. Đấy, chính xác hơn là hành trình của cả cái kênh YouTube Rock F2P này nữa. Đấy, tại sao mình lại đặt tên kênh là Rock F2P? Đấy, tại sao mình lại bắt đầu làm rất nhiều video về con game này? Thì mình sẽ chia sẻ với các bạn trong video ngày hôm nay. Cái video này ấy, thì có lẽ là cũng chủ yếu là nói chuyện thôi, nên là mình sẽ cho cái đạo quân của mình đi farm nha. Hiện tại thì bên mình bị địch đục vào đến đèo 4 rồi, nhưng mà họ vẫn cho bên mình đi farm. Ơ kìa, game lại mất kết nối ạ. Kỷ niệm game 7 tuổi mất kết nối liên tục. Mình không hiểu tại sao mà mất kết nối nhiều thế luôn. Đó, thì trước hết mình sẽ nói về cái việc là mình chơi Rise Kingdom vào lúc nào đi. Mình chơi Rise Kingdom thì các bạn có thể nhìn vào con nữ xạ thủ này, đúng không? Thì cái tài khoản này mình chơi vào ngày 15 tháng 10 năm 2019. Tuy nhiên thì thực tế mình bắt đầu tải Rise Kingdom lần đầu ấy từ khi mà game mới ra mắt vào 2018 cơ. Nhưng mà thật sự thì lúc đấy game đối với mình nó chưa đủ hấp dẫn, và mình vẫn đang còn những cái niềm quan tâm khác. Ví dụ như là đi làm này, rồi hồi đấy mình vẫn đang còn tập gym. Đấy, mình vẫn đang còn chơi những tựa game khác. Thì mình không có chơi Rise Kingdom nhiều. Và đặc biệt là cái thời gian mà Rise Kingdom mới ra mắt ấy, thì cái thể loại game này nó chưa có phổ biến các bạn. Nó chủ yếu là những con game, ví dụ như hồi đấy mình chơi Summon the World chẳng hạn, đúng không? Thì cái hồi đấy là kiểu những con game mà các bạn xếp mấy cái con tướng ấy, các bạn đứng thành hai hàng, các bạn đánh nhau kiểu thế, xong rồi tăng lên 5 sao 6 sao. Nên là khi mà mình vào Rise Kingdom lần đầu tiên, lúc mà game mới ra 2018 ấy, thì mình thấy cái tiết tấu của game nó khá là chậm. Các bạn nâng một cái nhà lên được có tầm một tí pound, xong các bạn nâng mấy cái nhà mất đến cả tiếng, thậm chí là mấy công trình về sau mất đến cả ngày. Nên là mình cũng không có hứng thú chơi game vào cái thời điểm đó lắm. Đấy, mãi cho đến một năm về sau, tức là cái thời điểm 2019 ấy, thì mình mới chơi game. Đấy, thì lý do thì mình nghĩ là chắc cũng giống nhiều bạn. Đấy là mình thấy quảng cáo rất là nhiều, mà không phải là quảng cáo một lần đâu. Các bạn nếu mà cũng dính với game này bởi quảng cáo ấy, thì các bạn đều biết là quảng cáo Rise Kingdom nó rất là dai dẳng. Nó kiểu như là một cái buổi các bạn lướt YouTube, đúng không? Hoặc các bạn lướt Facebook đi. Hồi đấy là mình thấy quảng cáo trên Facebook nha. Thì mình chỉ cần lướt khoảng 2-3 tin thôi là mình lại thấy một quảng cáo Rise Kingdom. Đến thời điểm hiện tại mình không nhớ là cái quảng cáo đấy nội dung nó là cái gì nữa. Nhiều bạn thì có thể sẽ nghĩ đến quảng cáo kênh đào, nhưng mà thật sự là Rise Kingdom có nhiều quảng cáo bựa lắm, mà mình không nhớ là nội dung nó là cái gì các bạn. Đấy, chỉ đơn giản là mình thấy rất nhiều quảng cáo trong ngày, và mình thấy liên tục trong khoảng 1 tháng. Và cuối cùng thì mình đã quyết định tải game về và chơi thử nha. Tất cả là tại quảng cáo hết. Đó, thì mình quyết định tải về chơi thử. Nhưng mà đây không phải là nick đầu tiên của mình. Cái nick đầu tiên của mình thì có lẽ nó cũng rơi vào tầm những cái Kingdom, ví dụ như là 1 năm 4 mấy, tầm đấy các bạn. Và sau những cái hôm đầu mình chơi ấy, thì mình cũng thọt rất là nhiều, tại mình không biết chơi. Thì sau đấy mình mới tìm hiểu trên Facebook. Hồi đấy thì chưa có nhóm chính thức của Việt Nam đâu. Bây giờ cái nhóm chính thức, cái nhóm Rise Kingdom Việt Nam chữ to ấy, là cái nhóm đấy là về sau game mới lập. Còn hồi đầu là có các nhóm của các bạn ở Việt Nam lập. Mấy cái nhóm đấy thì các bạn ấy lập lên kiểu cộng đồng với nhau thôi. Thì hồi đấy rất là nhiều bài chia sẻ, mình thấy cũng rất là hay. Nên là mình đã học hỏi được rất nhiều kinh nghiệm. Và mình cũng có học hỏi từ trên YouTube nữa. Đấy, YouTube nước ngoài và cả YouTube Việt Nam. Thì sau khi mình tìm hiểu, mình đã biết chơi hơn, thì mình mới mạnh dạn mình tạo lại một cái tài khoản nữa và quyết định là nạp tiền. Đó chính là cái nick này nha các bạn. Thì đó là vào cái ngày 15 tháng 10. Các bạn có thể xem vào cái con Mina của mình để xem là Mina của mình xem mình nạp vào lúc nào nhá. Đây, Mina của mình nạp vào ngày 23 tháng 10. Có nghĩa là mình kết thúc cái giai đoạn ủ ạc. Thì hồi đấy ấy, các bạn còn ủ ạc được kiểu như là 7 ngày, đúng không? Các bạn tạo nhân vật 7 ngày, sau khi hết 7 ngày các bạn dùng cái tân thủ, các bạn bay sang Kingdom mới. Thì từ ngày 15 đến ngày 23, tức là mình bay sang Kingdom mới, là mình bắt đầu mình nạp tiền luôn. Tại vì nếu mà chưa có bay ấy, thì làm sao mà biết được là có bay được hay không. Đấy, thì mình đã chuẩn bị rất là kỹ cho cái tài khoản này. Đó là bao gồm là nhất là mình phải làm cái gì này, nâng công trình gì đầu tiên. Đó, rồi những cái gói gì là gói có lợi. Thì một trong những cái mà mình
chuẩn bị kỹ nhất là trong cái quá trình ủ ạc ấy. Thì đầu tiên đó là khi nâng nhà, đúng không, là mình biết là mình phải nâng cái nhà chính này lên cấp càng cao càng tốt. Sau khi mình nâng cấp cái nhà chính lên cấp độ bao nhiêu ấy thì mình sẽ nâng cấp cái trung tâm liên minh lên theo. Đấy, ví dụ như là cái nhà chính của mình lên cấp độ 20 đi thì mình cũng sẽ nâng trung tâm liên minh lên 20. Và đồng thời thì mình cũng sẽ nâng cái học viện này lên theo cái trung tâm liên minh luôn. Đấy, thì cái hồi đấy là mình bắt đầu mình biết chơi rồi thì mình cũng tự tin hơn và cũng đỡ chán hơn. Đấy, đồng thời thì cũng theo kinh nghiệm của những cái bạn mà đi trước ấy, các bạn ấy chỉ thì mình biết là những cái gói ngon đầu game là bao gồm là 10 chọc vàng này. Đấy là mình mua hồi đấy hình như nó không nhớ là có trang bị chưa nữa, nhưng mà nói chung là mua hết tất cả những gói 10 chọc vàng. Thì đó là cái việc mình khởi đầu với Rise Kingdom vào 2019. Thì sau khi mình khởi đầu được đâu đó khoảng tầm chắc phải hơn 1 năm đấy, tầm khoảng 500 ngày đó, thì mình mới bắt đầu mình làm cái kênh YouTube Rock F2P này. Cái kênh này ấy, thì thực ra lúc đầu ấy mình cũng chia sẻ lý do tại sao mình lại làm YouTube và mình lại đặt tên kênh là như này nhá. Thì trước khi mình làm cái kênh Rock F2P này ấy, mình cũng chưa bao giờ mình nghĩ là mình sẽ làm một YouTuber anh em ạ. Đó, tức là mình chơi game rất là nhiều, mình cũng xem YouTube, nhưng mà thật sự mình chưa bao giờ mình nghĩ là mình sẽ làm YouTuber. Đó, mình có up một vài cái video chơi lên trên YouTube ngày xưa ở nhiều cái kênh khác, nhưng mà nhìn chung nó cũng không mang lại kết quả. Và mình cũng có thử làm một số game. Một trong những con game mà mình cũng gọi là đầu tư và làm chỉn chu, đấy là con game Đấu Trường Chân Lý. Đấy, hồi đấy Đấu Trường Chân Lý nó cũng bắt đầu nó hot lên thì có nhiều cái nội dung, ví dụ như là các bạn làm kiểu như là xây cái đội hình 5 vàng 3 sao ấy. Đấy thì mình cũng làm một số video như vậy. Mình cũng bắt chước một số cái kênh mà người ta hay làm cái nội dung đấy ở Trung Quốc và Việt Nam. Thì khi mà mình đăng lên ấy thì cũng không có view. Đấy, về sau này mình mới nhận ra ấy, đó là đôi khi không phải là các bạn làm giống người ta là các bạn sẽ có view đâu, mà nó là từ cái nội dung của các bạn nữa. Đó, thì sau cái quá trình mà mình làm YouTube như vậy, đúng không, thì nó không kết quả thì mình không có đoái hoài đến làm YouTube các bạn. Mình cũng không có cái khái niệm là mình sẽ làm YouTube về Rise Kingdom luôn. Đấy, cho đến khi mà anh ruột của mình ấy, thì ông ấy có làm YouTube thì ông ấy có làm những cái video về những cái con game nước ngoài ấy. Ông cũng không có nói gì luôn, tức là chỉ có đăng video lên và người ta xem thôi. Thì mình thấy là cũng có view. Thế mình thấy là xung quanh mình thực tế là có một người rất gần với mình, đúng không, mà lại có làm YouTube và cũng có bật được quảng cáo, có kiếm được tiền. Thành ra là mình cũng có động lực hơn và mình bắt đầu mình về mình làm thử. Thì khi mà mình làm cái kênh này ấy thì ở Việt Nam cũng đã có một số kênh YouTube làm về Rise Kingdom rồi, chứ không phải là không nha các bạn. Nó đã có một số kênh rồi. Bây giờ thì có một số kênh các bạn ấy vẫn làm, có một số kênh thì các bạn ấy đã nghỉ rồi. Thì khi mà mình xem các bạn ấy làm ấy, mình thấy các bạn ấy làm cũng khá là đầy đủ. Ví dụ như là nội dung ủ ạc đi, một trong những cái nội dung mà mình nghĩ là mấy cái bạn YouTube hồi đầu ấy các bạn làm tốt nhất chính là cái nội dung về ủ ạc nha các bạn. Nó giúp cho rất là nhiều người chơi, bao gồm cả mình nữa, gọi là bắt kịp với game nó dễ hơn. Thì mình sẽ chia sẻ một chút đi về cái việc mà giai đoạn 2018-2019 đi. Mình đã chia sẻ tại sao mình lại làm kênh YouTube về cái này. Đó là mình ấy thì mình đi học bên dược, đúng không? Nhưng mà khi mà mình ra trường ấy thì mình không có đi bán thuốc, mà mình đi làm theo cái kiểu là làm trình dược viên, tức là đi bán hàng đó. Và để mà đi bán hàng ấy thì các bạn cần phải đi đến từng nhà thuốc và chào hàng cho người khác, đúng không? Thì khi mà mình mới ra trường ấy thì không biết là các bạn có giống như mình không, thì khi mà chúng ta chưa đi làm chúng ta sẽ luôn nghĩ đến những cái công ty lớn, những cái công ty ví dụ như là nổi tiếng. Chúng ta sẽ nghĩ là chúng ta làm những công ty nước ngoài. Mình thực ra thì lúc đấy mình đi làm ấy, mình không chắc là liệu người ta có trả lương cao hơn so với công ty Việt Nam không, tại vì mình đã đi làm bao giờ đâu. Nên là mình có xin vào ở một số cái công ty dược nước ngoài để làm trình dược viên. Đấy, tuy nhiên thì một người không có kinh nghiệm, và thật sự hồi đấy mình cũng chả biết làm sale là cái gì. Đấy, mình vẫn còn nhớ là trong cái buổi phỏng vấn của một cái công ty dược nước ngoài Việt Nam ấy, thì cái anh mà anh phỏng vấn mình ấy, anh có hỏi mình một câu như này. Đó là anh ấy đưa cho mình một cây bút, đúng không? Anh ấy đưa mình cái bút, xong anh bảo là ok, bây giờ thì em hãy thử bán cho anh cái bút này đi. Thì đương nhiên là với kinh nghiệm bán hàng bằng không của mình ấy, thì khi mình bán hàng mình rất là đơn phương, rất là chất phác các bạn. Mình mới bảo là cái bút của em gọi là đẹp này, mực tốt này, hình dáng tốt này, giá cả cạnh tranh các thứ rẻ. Xong ông anh chỉ có gật. Sau cùng ông ấy xin lại cây bút và ông bảo thôi em cứ đi về đi, có gì anh liên hệ sau. Đó, mãi về sau này tôi mới xem bộ phim Sói Xà Phố Wall anh em ạ. Cay thật. Hồi đấy nếu mà nghĩ lại mình mà xem cái bộ phim đấy, có khi tôi đã vượt qua cái bài phỏng vấn đấy. Đấy, nhưng mà
mình đi phỏng vấn, nói chung là cũng khá là áp lực. Sau đấy mình có đi thêm một cái công ty gọi là thứ hai nữa, cũng là một công ty nước ngoài. Thì khi mà vào phỏng vấn cái hôm đấy là mình nghĩ là mình chắc cũng áp lực nhất luôn quá. Tại vì hôm đấy phỏng vấn thì có tới 3 người, mấy công ty khác chỉ có một người thôi. Còn hôm đấy phỏng vấn là kiểu có 3 người như thế này. Đó, mình lên mình phỏng vấn, người ta đặt câu hỏi mình cũng nhiều lắm, hỏi về bằng cấp, hỏi về gọi là trong cái tình huống đấy em sẽ làm cái gì. Mà nói thật luôn là khi các bạn mà đi phỏng vấn xin việc, các bạn không có kinh nghiệm ấy, thì những cái câu trả lời các bạn toàn là lý thuyết thôi. Và không có gì quá bất ngờ khi mình lại tạch tất cả những cái phỏng vấn xin việc hồi đầu của mình. Đấy, thì sau khi mình tạch phỏng vấn xin việc thì mình lại về nhà. Mình về nhà thì chắc mình chơi ở nhà đâu đó khoảng thêm 1 tháng nữa. Và mình quyết định đi nộp đơn xin việc một lần nữa. Thì mình sẽ tìm những cái công việc mà đăng lên những cái trang tuyển dụng ấy. Rất nhiều trang, bây giờ cũng không nhớ trang nào nữa. Hồi đấy là mình nhớ mình đăng ký mấy cái trang đấy á, mà người ta gửi mail về trong email của mình đầy luôn. Ngày nào cũng là kiểu Dũng ơi, có những công việc này phù hợp với bạn ABC. Đó, thì sau đấy mình có thấy là có một cái công việc có đăng tuyển trình dược viên. Đấy, mình thấy là người ta đề cái mức lương cũng khá là ok. Mình không nhớ là bao nhiêu, thấy bảo là như hồi đấy nhớ là 7 đến 10 triệu rồi phải. Xong rồi làm ở cái khu vực của mình luôn, tức là khu vực Đồng Nai. Đó, thì hôm đấy mình có xin việc vào công ty, một công ty tư nhân, thành ra là người ta cũng cần người. Các bạn nếu mà ở bên những cái ngành các bạn đi làm rồi, các bạn sẽ biết là những công ty nhỏ thì các bạn rất cần người, đúng không? Thì mình đi phỏng vấn thì chỉ ra quán cà phê thôi, thì mình gặp cái anh ấy là quản lý của mình. Về sau thì mình ra mình gặp thì hai anh em ngồi nói chuyện. Ôi, ông còn cho vào quán cà phê Highland đắt vãi chưởng. Nhớ vào uống ly cà phê chắc phải mất 50.000, vãi thật. Đấy, xong vào Highland thì thực ra chỉ nói chuyện vài câu qua lại xong rồi ok. Ông ấy thấy là mình kiểu cũng gọi là cũng có bằng. Thực ra thì về sau ấy mình mới phát hiện ra là trong cả công ty chỉ có mỗi tôi với một bạn nữa có bằng đại học. Còn lại đa số là các bạn ấy là đều tay ngang hết. Ví dụ như là chỉ học hết cấp 3, học hết cao đẳng. Thậm chí là cái anh giám đốc thì cũng chỉ học đến cao đẳng thôi, chứ không phải là cái gì đấy quá là cao siêu cả. Đấy, tóm lại ấy là mình xin được việc. Đấy, thì trong quá trình xin việc như vậy, đúng không, thì mình được người ta huấn luyện cho cái gọi là training cho khả năng giao tiếp và đi gọi là đi bán hàng. Đi bán hàng các bạn. Thì sau khi mình được huấn luyện đâu đó khoảng tầm vài hôm thì mình bắt đầu được dắt đi thị trường. Đấy, các bạn cứ hiểu nôm na là mình ngồi sau xe của một anh khác và chở mình đi đến từng cái nhà thuốc một ở trên cái địa bàn. Hồi đấy là mình đi ở Long Thành, Đồng Nai. Thế là chở mình đến đó thì anh ấy cứ đi chào hàng. Thì trong cái quá trình mà mình đi theo cái anh đó để chào hàng ấy, thì mình thấy là anh này anh nói chuyện cũng khá là đơn giản. Tức là anh chỉ có vào anh bảo ví dụ em đến từ công ty ABC đúng không, em có hiện tại bên em đang có cái nhãn hàng này đấy, chị có lấy không, bên em là có giá cả như thế này, chương trình như thế này. Nhưng mà kết cục là ông đấy không bán được hàng mấy các bạn. Tại vì xuyên suốt cái buổi đi thử việc với cái ông đấy ấy, thì mình thấy là anh ấy nói chuyện cũng đơn giản lắm. Anh cũng không có dùng những kỹ năng bán hàng, ví dụ như là chào mời các thứ. Đấy, về sau ấy thì mình nghĩ lại nhiều khi tại vì người ta lớn rồi ấy, với người ta đi nhiều rồi nên người ta cũng không có quá quan trọng về cái việc câu chữ và nói nữa. Thì khi mà mình đi sau người ta như vậy thì tự nhiên mình nghĩ trong đầu bảo nếu như là một cái anh kiểu anh ấy nói chuyện đơn giản như thế mà anh ấy cũng có thể bán được hàng và kiếm được tiền ấy, thì mình nghĩ là mình có thể nói được tốt hơn. Tại vì mình đã thuộc hết tất cả những bài chào hàng rồi, đúng không? Mình cũng xem rất là nhiều những video người ta hướng dẫn trên YouTube về cách bán hàng. Thế là mình mới ok, thế hôm sau mình đi bán hàng. Thì đúng là với những gì mà người ta dạy mình và những gì mình học được trên YouTube ấy, thì mình đi bán hàng mấy tháng đầu tiên khá là tốt. Đó, tức là mình đến thì mình nói chuyện với người ta, mình bán hàng khá là tốt. Và ở ngay tháng đầu tiên thì doanh thu của mình cũng gọi là rất là cao so với những bạn mà mới đi làm trình dược viên rồi. Đến doanh thu tháng thứ 2 là đã gọi là cũng top công ty đấy, tức là chỉ đến tháng thứ 2 thôi. Tại vì mình nói chuyện nói chung là cũng ok. Với lại kiểu các bạn tìm hiểu về bán hàng, các bạn sẽ biết là các bạn tìm hiểu bán hàng, các bạn nói, các bạn bắt chuyện, các bạn làm quen với nhà thuốc các thứ, các bạn bán được hàng, các bạn vào hàng rồi cộng cái chương trình hấp dẫn nữa thì các bạn bán hàng khá là tốt. Đó, thì nói chung mình bán hàng được. Từ đó thì mình mới gọi là có được những cái gọi là thu nhập đầu tiên. Nhưng mà cái vấn đề của việc đi trình dược ấy, đó là nó đi rất là nhiều các bạn. Mình lại không phải một người thích đi ra ngoài nhiều. Đó, mà các bạn biết là khi các bạn đi bán hàng ấy, đặc điểm của người đi bán hàng ấy, một là thứ nhất là phải đi nắng mưa nhiều, rất là đen các bạn, đen da. Thứ hai là cũng cực, tại vì đi ngoài đường nhiều nó cũng nguy hiểm ấy.
Nên là cái thời gian đầu ấy mình rất là hứng thú đi, mình đi rất là nhiều các bạn. Tại vì mình được trải nghiệm những kỹ năng bán hàng mà người ta đã dạy mình, YouTube đã dạy mình được trải nghiệm, mình được ứng dụng, mình thích lắm. Và mình đi gọi là đi bán hàng rất là nhiều, bán rất là nhiều hàng. Quay trở lại cái câu chuyện YouTube đi, thì tại sao mình lại kể cái câu chuyện mình đi làm như thế? Thì khi mình đi làm ấy mình có nói rồi, đó là khi mà mình thấy người ta làm, đúng không? Nhưng mà người ta làm kiểu cũng không quá là tốt, nhưng mà người ta đã có thể bán được hàng rồi. Thì khi mà mình xem YouTube ấy, mình thấy là những cái nội dung mà nhiều cái YouTuber quốc tế chia sẻ và cả những YouTuber Việt Nam chia sẻ, thì các bạn ấy chia sẻ mình thấy là rất là nhiều nội dung tân thủ thì ok, mình thấy hợp lý. Nhưng mà những cái nội dung về sau ấy thì mình thấy nó cứ có một cái gì đấy sai sai, đặc biệt là về cái khoản chơi event đó. Thì sau đó mình mới quyết định là mình làm những cái video đầu tiên. Thực ra những video đầu tiên của mình ấy, nội dung nó cũng khá là giống những cái kênh khác thôi, cũng chỉ là những con tướng gọi là ngon nhất, con tướng gọi là 5511 tốt nhất, đúng không? Đó, thì up lên cũng có được một vài lượt xem. Hồi đầu thì mình không có camera như bây giờ, mình chỉ mới để camera chắc khoảng tầm 1 năm chứ mấy. Thì mình chỉ có đăng video lên như vậy thôi. Và khi mình đăng lên ấy thì cũng có một vài người ủng hộ. Đấy, đa số thì các bạn ủng hộ ấy, các bạn xem là một chuyện, nhưng mà cái quan trọng nhất ấy chính là tới từ bình luận của anh em. Đến bây giờ vẫn vậy thôi. Mình nghĩ là cái việc mà các bạn bình luận ấy là một trong những cái mà giúp mình có cái động lực làm video và làm YouTube lớn nhất luôn. Thậm chí nó còn lớn cả lượt view. Đấy, tại vì sao mình nói như thế? Tại vì view ấy, đôi khi các bạn chỉ biết là người ta xem thôi, nhưng các bạn không biết là người ta có thích hay không, đúng không? Hay là người ta có thấy nó đúng hay không. Đấy, thì sau những cái bình luận các bạn ấy, ví dụ mình thấy một số bình luận, ví dụ như là hồi đầu ấy các bạn hay nói là giọng của mình nghe hay. Thực ra thì mình cũng chưa bao giờ mình nghĩ là giọng của mình hay cả. Mình thấy mình nói chuyện rất là bình thường thôi. Đấy, đến bây giờ lâu lâu các bạn vẫn bảo là tại sao cái giọng của mình nó không hợp với cái mặt của mình. Tôi không biết là ý là anh em ý là như nào, đúng không? Nhưng mà đại khái là như thế. Rồi các bạn cũng có khen là một số video hồi đầu mình làm là ok, áp dụng đúng. Và đến một cái video mình nghĩ là bắt đầu khiến cho mình có động lực lớn nhất ấy, đó chính là cái video hướng dẫn đánh huấn luyện quân đội nha. Đến bây giờ ấy thì những cái video hướng dẫn đánh huấn luyện quân đội của mình ấy vẫn được các bạn xem rất là nhiều. Cứ mỗi đợt ra cái sự kiện đánh boss Loha, thứ nhất mình nghĩ đơn giản nhất là các bạn làm theo, các bạn thấy kết quả nó đúng thì các bạn thích thôi, chỉ đơn giản như thế thôi. Thì sau khi mà mình có được những lượt view đầu tiên, mình nhớ là mình làm tầm khoảng 1 tháng, tức là từ cái video đầu tiên ấy đến lúc mình đủ điều kiện bật kiếm tiền. Để bật kiếm tiền thì người ta sẽ yêu cầu là có 1.000 người đăng ký với 4.000 giờ xem, thì mình mất đúng 1 tháng nha. Hôm trước thì Facebook chứ, họ có hiển thị là cho mình về cái ngày đó, thì mình vẫn nhớ là ngày 15 tháng 7, mà hình như là cách đây 4 năm thì phải, 4 năm hay 3 năm gì đó, tầm 2022, 2021. Nói chung là ngày 15 tháng 7 là mình bật được kiếm tiền. Thì các bạn đều biết đấy, là một trong động lực lớn nhất để chúng ta làm một cái gì đó chính là tiền, đúng không? Không thể phủ nhận điều đó được. Mình vừa đi làm trình dược. Thực ra trình dược thì nó sẽ phụ thuộc vào việc các bạn bán được nhiều hàng hay không. Thì với việc mình có thêm cái thu nhập từ YouTube ấy, nó khiến cho mình cảm giác có động lực lớn hơn rất là nhiều. Thực ra thu nhập nó không có cao đâu. Cái kênh YouTube ấy thì các bạn biết là chỉ có những kênh YouTube mà lớn, kiểu như là nổi tiếng thì người ta sẽ có cái tiền quảng cáo rất là nhiều, view người ta nhiều. Còn đối với những cái kênh giống như kênh của mình ấy, đặc biệt thời gian đầu ấy, thì thật sự là cũng không được bao nhiêu. Nhưng nếu mà các bạn nhìn dưới góc nhìn ấy, ví dụ các bạn đi làm 1 tháng lương các bạn khoảng 7 triệu đi, mà bây giờ các bạn có thêm ví dụ 500 ngàn 1 triệu, thì tự nhiên các bạn lại có động lực để làm tiếp, đúng không? Thì sau đấy mình bắt đầu mình làm nhiều video hơn. Và trong cái quá trình mình làm ấy thì mình mới đặt tên kênh, đúng không? Các bạn có lẽ sẽ thắc mắc đặt tên kênh. Nhiều bạn thì có thể sẽ thắc mắc là tại sao đặt tên kênh là Rock F2P, tại sao ngay từ đầu nạp tiền rồi đặt tên kênh là Rock F2P. Thì hồi đầu ấy các bạn biết là ở Việt Nam, đúng không? Thì có rất là nhiều kênh YouTube, các bạn ấy có lấy những cái tên liên quan đến Rise Kingdom. Thì mình nghĩ là những cái tên đấy cũng khá là hay và dễ nhớ. Thì lúc đấy ấy, mình có nảy ra một cái ý tưởng, đó là mình chơi thì theo cái dạng nạp ít, đúng không? Và mình sẽ làm những cái video hướng dẫn cho anh em chơi nạp ít hoặc không nạp mà các bạn vẫn có thể mắc ping nhất. Tức là các bạn chơi, các bạn có thể gọi là kiếm được nhiều chọc vàng nhất này, kiếm được nhiều game nhất, khỏe nhất. Thì đó là lúc mà mình nảy sinh ra cái tên là Rock F2P. Đó, thì mình quyết định đặt tên kênh Rock F2P ngay từ đầu, chứ thực ra không phải đổi tên gì đâu.
Mình đặt Rock S2P ngay từ khi mình mới tạo kênh luôn. Đấy, cái mục đích chính ấy, đó chính là cái việc mà mình hướng dẫn cho những bạn cày chay hoặc nạp ít, các bạn có thể chơi được game. Tại vì các bạn biết chơi ấy, thì các bạn sẽ thấy game rất là hay. Các bạn không biết chơi thì các bạn sẽ thấy là game kiểu rất là pay to win, rất là nản. Thì ở đây các bạn đang xem lại một trong những cái livestream hồi đầu của mình, đúng không? Thì đây là một cái livestream mình đã diễn ra khá là lâu rồi, cách đây khoảng 4 năm. Thì mình đang còn ở Kingdom 1545, là Kingdom mà hồi đầu mình chơi seed thấp đó, VIP 15 nha các bạn. Và lúc này thì nó cũng mới chỉ ra phiên bản Rock PC thôi. Và các bạn thấy là mình cũng đang còn trang trí cái khung của mình nó khá là màu mè, đúng không? Và bật mí cho anh em luôn ấy, là cái khung này là mình tự làm 100% nhá. Tức là kể cả những cái động nó chạy, kể cả cái chữ livestream và chữ Rock S2P kia nó chạy ấy, là mình làm thủ công hết. Đến bây giờ thực ra mình không nhớ là mình làm bằng cái gì, hình như mình làm bằng mấy cái phần mềm chỉnh sửa video thì phải. Tóm lại là mình làm cái hình động. Mình thì mình cũng khá là thích những cái màu nóng, nên là mình quyết định chọn màu cam với màu vàng làm cái màu chủ đạo ở đây. Và các bạn có thấy là ở phía đây, đúng không? Thì mình có thêm một cái con Haran. Đấy, cái này thì mình cũng cắt ra từ trong game thôi và mình chế ra ở chỗ này. Tại con Haran cũng là một con tướng mà mình cũng rất là thích. Hồi đấy con Haran nó cũng mới ra, mình chơi CM Haran rất là nhiều. Đến cả bây giờ tận 2025 rồi mình vẫn chơi Haran, và mình thấy nó vẫn rất là vui. Một trong những cái con tướng gắn liền với bộ mặt của kênh rồi. Đó, mình trang trí các thứ cũng khá là đẹp ha. Nếu mà so với những cái livestream bây giờ thì mình nghĩ là livestream bây giờ mình đã cắt giảm đi khá là nhiều. Đấy, thực ra thì lý do mình cắt giảm ấy không phải là vì mình không thích làm như thế này nữa đâu, mà chỉ đơn giản là trong quá trình mình làm Rise Kingdom ấy thì mình cũng đã thay đổi máy tính rất là nhiều. Tức là cái livestream này đúng không, là cái bộ máy tính đầu tiên của mình. Cái bộ máy tính đấy thì mình không nhớ là hồi ấy khoảng bao nhiêu, chắc khoảng 6 triệu thì phải. Thì bộ máy tính đấy là một bộ máy tính cũng khá là cũ các bạn. Mình có từ ngày xưa rồi, chủ yếu mình dùng để chơi Liên minh huyền thoại thôi. Đó, thì mình làm tất cả trên cái máy tính đó. Và sau đấy thì mình quyết định mình nâng cấp lên một cái máy tính khác. Đợt đấy mình nhớ là mình mua khoảng tầm 10 triệu thì phải. Một cái máy Xeon. Nếu mà các bạn mà có chơi mấy cái game giả lập ấy thì các bạn đều sẽ biết mấy cái chip Xeon. Mục đích là mình chơi để mình tạo nhiều nick farm thôi. Mình cày farm cho nick chính. Đó, thì cái máy Xeon đó gắn liền với mình cho đến tận những cái năm 2023. 2023 là cái tầm đấy là mới hết dịch thì phải. Mình không nhớ là 2023, 2022 nữa, hình như là 2023. Đó, thì sau khi mà đến 2023 là bắt đầu mình mới đổi sang cái bộ máy tính hiện tại mình đang dùng. Thì cái bộ máy tính hiện tại mình đang dùng ấy, hồi đấy mình mua là khoảng hơn 30 triệu, tầm 33 hay 35 triệu ấy. Là cái cấu hình mình nghĩ là cũng khá là ngon và mình phải để dành trong khoảng thời gian rất là lâu. Đấy, trước giờ ấy, khi mà mình mua máy tính ấy thì mình đều mua những cái máy second hand. Kể cả chip Xeon cũng vậy thôi. Những cái máy mà chip Xeon ấy đều là những cái máy mà trước đây người ta đã dùng rồi, đúng không? Máy gọi là Trung Quốc đấy, kiểu bên Trung Quốc các thứ người ta làm ra nên nó rất là rẻ. Thì mãi đến cách đây khoảng 2 năm ấy mình mới dành dụm tiền và mình đi mua cái bộ PC hiện tại mình đang dùng, là mới 100%. Mới 100% và cấu hình mình nghĩ là cũng ngon nhất trong khả năng mình có thể lấy rồi. Đó, thì đến bây giờ mình vẫn xài và đến bây giờ mình thấy mình vẫn rất là gọi là thích thú với cái bộ máy tính của mình nha. Thì cái việc mà mình livestream ấy cũng khá là sớm. Tức là bên cạnh cái việc mình làm YouTube, đúng không, là mình chỉ up video thôi. Thì mình nhớ là mình làm đâu đó khoảng tầm 1 tháng 2 tháng là mình đã bắt đầu livestream rồi. Cái thời gian đầu khi mình livestream ấy thì mình livestream cũng tương đối sớm, và đôi khi mình còn livestream cả ban ngày nữa cơ. Tại vì hồi mà mới làm ấy thì lúc đấy mình cũng chưa có lập gia đình. Hồi đấy vẫn đang còn yêu nhau thôi. Xong rồi mình mới rảnh lúc nào livestream lúc đấy. Tại vì khi mà các bạn gọi là mới làm một cái gì đó ấy, cũng giống như kiểu lúc mà mình mới đi làm trình dược ấy thì mình đi rất là nhiều, đúng không? Thì khi mà mình mới làm YouTube cũng vậy, mình cảm giác rất là gọi là hào hứng được lên livestream. Nhưng các bạn cũng có thể thấy là livestream thì cũng mãi mới có người vào bình luận. Ở đây có 2 người bình luận này, Hoàng Nhật này, Đinh Huỳnh này. Đấy, mình không biết là bây giờ mấy bạn này còn xem hay không nữa cơ. Nhưng mà cũng mãi mới có người vào bình luận anh em ạ. Đó, đây là từ những năm 2021, đấy, lâu phết. Đấy, các bạn thấy đây là cái sự kiện Seoli hồi xưa này, rồi cả lật bài nữa. Hồi đấy sức mạnh của mình chỉ có 83 triệu thôi và kill point rất là lỏ. Và cái avatar hồi đó còn không phải là cái avatar con mèo hiện tại mình đang dùng nữa anh em. Thì đây chính là những cái livestream đầu tiên. Thì lý do mà livestream là gì, đúng không?
các bạn sẽ thấy là mình livestream cũng khá là nhiều. Mà đối với một con game, chỉ một con game thôi, mình không chơi quá nhiều game. Ví dụ như là những YouTuber gọi là streamer về game ấy, họ có thể chơi hôm này họ chơi game kia, hôm sau họ chơi game khác, họ có thể có 2-3 game xoay qua xoay lại. Nhưng mà livestream của mình về Rise Kingdom ấy thì đa số từ xưa đến nay mình chơi Rise Kingdom thôi. Lâu lâu có những buổi mình chơi một số con game khác, nhưng mà đa số mình chơi Rise Kingdom. Thì lý do cũng rất là đơn giản, tại vì con game này thì nó cày nhiều các bạn. Mà vì nó cày nhiều nên là gần như ngày nào mình cũng phải cày. Thì mình suy nghĩ cũng đơn giản thôi, đó là tại sao mà mình lại phải cày, kiểu ngồi không chơi nó cũng chán. Thôi mình mở livestream lên, mình gọi là vừa cày, mình vừa giao lưu các bạn. Ui, quả này máy của mình lag điên anh em ạ. Anh em nhìn nhìn cái livestream của mình hồi lag kinh khủng ha. Đó, thì mình mới mở livestream lên, một phần là để mình chơi, thứ hai là mình giao lưu với các bạn. Với lại khi mà mình livestream ấy thì đương nhiên nó cũng tính là một video YouTube nữa, và YouTube cũng sẽ trả tiền cho cái livestream đó. Nhưng mà mình nhấn mạnh là livestream ấy thì tiền quảng cáo rất là thấp. Tiền donate thì mình nghĩ là ổn, đúng không? Hồi đấy thì nó cũng chưa có donate qua YouTube, thì phải các bạn donate thông qua cái Play Duo ấy, hoặc là chuyển khoản các thứ, nói chung là sẽ được ok hơn. Còn cái tiền mà quảng cáo thông qua livestream ấy rất là ít các bạn. Nếu mà so với một cái video bình thường vốn nó đã ít tiền rồi thì cái livestream chắc chỉ được khoảng 1/5 đến 1/10 thôi tiền quảng cáo ấy. Thì nhưng mà quan điểm là được đồng nào hay đồng đấy, đúng không? Nên là mình cũng livestream khá là nhiều. Thì kể từ cái thời gian đó ấy, là mình bắt đầu mình livestream gần như là hàng ngày, gần như tối nào mà rảnh là cũng livestream hết. Tại vì tối thì mới lên kéo man, rồi mới lên đào game được, đúng không? Game Rise Kingdom ấy nó có một cái điểm cộng là nó cho cày. Nó cho cày thì mới có cái để mà livestream. Chứ còn nếu mà như con game Khô Dragon hiện tại mình cũng chơi đi, nhưng mà mình lên thì không có gì mà làm thật. Thật sự là lên chỉ có nói chuyện thôi chứ không có gì mà làm. Còn Rise Kingdom thì lên ví dụ mà người ta có không xem nên thì mình vẫn có cái mình kiểu mình vẫn kéo man đào game. Đấy, từ 2021 đến giờ vẫn làm như thế thôi các bạn. Như vậy thì chúng ta đã biết về cái khởi đầu kênh của mình, đúng không? Lý do mình đặt tên kênh rồi livestream. Thì tiếp đó là từ một cái người mà mình cũng không có hay làm YouTube hay làm video, thì mình đã làm cái kênh này như thế nào. Thì tất cả đều là tự học hết anh em, đúng không? Đâu có ai trong chúng ta gọi là có học cái nghề gọi là edit video với lại chỉnh sửa hình ảnh, làm ảnh bìa đâu. Thì tất cả là mình tự học hết. Và cái quan trọng nhất của mình ấy, đối với cá nhân mình ấy, cái quan trọng nhất ấy, đó là làm thế nào để các bạn có thể làm nhanh. Chứ còn đương nhiên ấy, là cái việc mà các bạn làm một cái video hay, chỉn chu thì các bạn sẽ mất nhiều thời gian hơn. Hồi đầu ấy thì mình làm một cái video ấy nó mất có khi cả tuần, tức là một tuần mình chỉ ra được có khi là 2 đến 3 video thôi. Đấy, sau đấy thì mình quyết định là mình làm nhiều hơn, thì một tuần mình có thể làm được 5 đến 6 video, cho đến khi mình có thể làm được mỗi ngày một video. Và đến thời điểm hiện tại thì các bạn thấy là cái số lượng video mình làm rất là nhiều. Ở trung bình mỗi ngày mình sẽ đăng 2 video. Thì cái quan trọng nhất ấy là các bạn phải có ý tưởng đã, đúng không? Ý tưởng thì tìm ở đâu bây giờ? Một, đó là các bạn tới từ chính những cái bình luận. Mình thì mình hay đọc bình luận các bạn, mình thấy là anh em đang hay hỏi về một vấn đề nào và mình thấy là mình có thể chia sẻ được về cái vấn đề đó, đúng không? Nhiều người đang thắc mắc thì mình sẽ làm video về cái nội dung đó. Tiếp theo đó là mình sẽ xem ở trên group của game và trên fanpage của game những cái thông tin của game. Game có cái gì mới thì mình sẽ luôn muốn mang đến cho các bạn đầu tiên. Có một cái drama gì đấy mà mình cảm giác là nó hấp dẫn, nó đáng để nói đến thì mình cũng sẽ làm video để cập nhật tình hình cho anh em. Trong game ấy thì lúc nào cũng có drama thôi. Hai kingdom ghét nhau, hai người chơi không ưa gì nhau thì gần như lúc nào cũng có. Nhưng mà không phải là cái gì mình cũng lựa để mình làm video cả. Tại vì có những cái mình thấy nó cũng khá là bình thường, đúng không? Vì các bạn thua, các bạn cay cú thì cũng khá là bình thường, đúng không? Nên là mình sẽ cố gắng mình lựa những cái thông tin mà nó mang cái thiên hướng tích cực nhiều hơn là làm về cái hướng tiêu cực nha. Đa số nội dung trên kênh của mình ấy thì khi mình làm mình luôn đặt cái tiêu chí đó. Thứ nhất là nó phải vui vẻ. Thứ hai ấy là các bạn phải một là các bạn phải giải trí được, đúng không? Các bạn không học được cái gì về chơi game ấy thì các bạn cũng phải giải trí được. Thì khi mà mình làm ấy thì cái quan trọng nhất trong quá trình mình làm đó là mình phải đi học edit. Thì học edit ở đâu bây giờ? Chỉ học trên YouTube thôi. Trên YouTube người ta chỉ sao thì mình về mình làm vậy. Tuy nhiên thì mình có một cái lợi thế, đó là mình có thâm niên chơi game cũng lâu, mình ngồi máy tính cũng nhiều. Thành ra là những cái thao tác của mình với bàn phím và chuột ấy rất là nhanh. Tức là
mình kiểu chơi Liên Minh Huyền Thoại nhiều mà, nên là mình thao tác chuột bàn phím nhanh lắm, nên là cái việc mà edit video với lại chỉnh sửa hình với mình thì nó không mất quá nhiều thời gian. Đấy, quan trọng nhất là cái chỗ nội dung với ý tưởng thôi. Một trong những cái bước ngoặt của kênh ấy, đó chính là khi mà mình quyết định là mình lắp một cái camera để mình có thể đưa cái mặt mình lên để cho anh em xem. Thời gian đầu ấy, khi mà các bạn xem kênh của mình ấy, thì các bạn hay thắc mắc đó là không biết cái mặt ông Rock F2P trông như thế nào. Mình đã gặp rất là nhiều cái bình luận, đặc biệt là thời gian đầu ấy, các bạn hay nói là ông này chắc phải kiểu đeo kính thư sinh, chắc phải kiểu đẹp trai như là giai Hàn Quốc các thứ, nhiều lắm anh em. Đấy, cho đến khi mình lắp cái cam lên thì cái bình luận mình nhận được rất là nhiều thời gian đầu đó, các bạn bảo là nhìn ông này, nhìn cái mặt với lại cái giọng nó chả âm nhật với nhau. Đấy, thật sự là từ xưa đến giờ mình cũng chưa bao giờ mình nghe một ai đó nói với mình á, sao cái giọng của mày với cái mặt của mày nó không giống nhau. Mình thấy cũng hơi kỳ kỳ. Nhưng mà thôi, đối với mình thì khi mà mình đã lắp cái camera này ấy, thứ nhất là mình muốn giao lưu với các bạn là chính, đó mình muốn cho các bạn thấy được cái biểu cảm, cái cảm xúc của mình trong cái quá trình mình chơi game. Ai cũng vậy thôi, khi mà các bạn không phải là một ca sĩ diễn viên rồi ấy, thì khi các bạn mà mới lên camera ấy, thì chắc chắn các bạn sẽ rất là ngại. Mình cũng vậy, hồi đầu lên cũng hơi ngại anh em, nhất là khi các bạn cứ hay kiểu bình luận như thế. Nhưng mà sau dần già thì tôi cũng kệ, tại vì nói gì thì nói, đúng không? Cái giọng của mình như thế, đúng không? Cái khuôn mặt của mình như thế thì mình cứ đăng lên. Đương nhiên anh em yêu quý anh em sẽ vẫn xem thôi. Còn nếu mà anh em kiểu không thích nữa thì chắc là cũng không hợp với nhau, rất khó để các bạn theo dõi tiếp. Một cái nữa mình cũng muốn chia sẻ thêm, đó là về cái góc nhìn của những cái người khác khi mà nhìn về cái việc làm YouTube. Thì mình, đúng không, bắt đầu làm dược thì sau khi mình làm được một thời gian thì mình với vợ mình ấy có lấy một cái nhà thuốc nữa, đúng không? Thì bọn mình có thời điểm đã mở 2 cái nhà thuốc, nhưng mà sau cái đợt dịch ấy thì kinh doanh khó khăn thì đóng mất một cái rồi. Thì khi mà mình nói về làm YouTube ấy thì đa số mọi người đều có cái suy nghĩ là làm YouTube ấy thì kiểu khá là thích, đúng không? Kiểu các bạn không cần phải đi đâu, không cần phải làm việc cho ai mà các bạn vẫn có tiền. Ấy, tuy nhiên thì mình cũng phải bổ sung thêm, đó là dưới cái góc nhìn là một người làm cá nhân nhá, chứ mình không phải làm theo kiểu là các bạn bỏ tiền ra cho đội ngũ, đội nhóm người ta quay dựng, đúng không? Các bạn cũng kiểu như là sếp, mà mình đang nói là dưới góc độ một cái YouTuber cá nhân đi, thì mình thấy là làm YouTube ấy đúng là các bạn được gọi là tự chủ về thời gian, không có ai ép các bạn cả. Đấy, tuy nhiên thì các bạn vẫn tốn rất nhiều thời gian và công sức. Đấy, một ngày mình có thể ngồi ở máy tính tầm 12 tiếng trở lên là hoàn toàn có. Thậm chí là chưa kể đến việc mình cày game nữa, đúng không? Chỉ riêng cái việc mình ngồi mình làm video này, mình tìm ý tưởng thì gần như mình có thể ngồi khoảng 12-16 tiếng một ngày trên cái màn hình máy tính rồi. Và các bạn thấy là mình đăng video gần như là hàng ngày, tức là từ cái thời điểm mà cách đây khoảng 4 năm đến giờ ấy, gần như không ngày nào mình không đăng video cả. Với những cái dịp mà mình đi chơi ấy, thì mình sẽ chuẩn bị video trước, mình có thể mình quay trước tầm khoảng 2-3 video. Những cái dịp nghỉ lễ, nghỉ Tết thì mình cũng quay trước, hoặc thậm chí là kể cả nghỉ Tết đi thì mình vẫn dành thời gian ra để mình quay video. Đấy, tóm lại là cái việc làm YouTube ấy là cũng khá là giống với công việc mình làm trình dược. Tính ra cái cuộc đời của mình ấy, mình làm những cái công việc mà theo cái kiểu là làm bao nhiêu ăn bấy nhiêu ấy, nên là mình cũng không có bất ngờ. Nhưng mà nếu mà các bạn là những cái người mà đang đi theo cái con đường là các bạn làm và cứ cuối tháng các bạn nhận lương ấy, thì đó sẽ là một cái con đường mình nghĩ là an toàn hơn rất là nhiều, đúng không? Khi các bạn đang có một cái nguồn thu nhập nó ổn định ấy, thì chắc chắn nó sẽ an toàn hơn so với một cái nguồn thu nhập mà có thể nó sẽ bị trồi sụt, đúng không? Có tháng cao, tháng thấp. Một cái điểm nữa về cái hành trình làm YouTube, cái kênh Rock 2P này của mình ấy, đó là mình cũng có cái sự ủng hộ tới từ phía gia đình. Đấy, có nghĩa là bố mình thì chả nói gì, đúng không? Còn mẹ mình thì lúc nào cũng ủng hộ, miễn là cái công việc đấy nó tạo ra thu nhập và nó không có vi phạm pháp luật là được. Còn đối với vợ mình thì cũng giống mẹ mình luôn, vợ mình cũng ủng hộ. Mình nghĩ đấy là một cái điều mà rất là đáng quý. Tại vì các bạn phải biết là bây giờ mình cũng đã có con rồi. Con mình hiện tại là đã được khoảng 1 tuổi rưỡi và cực kỳ nghịch anh em. Ống mít, ống nghịch,
nghịch kinh khủng luôn đấy. Đó, thì cũng nhờ có gia đình ấy hỗ trợ và giúp mình bế con thì mình có nhiều thời gian để mình làm việc và mình cày game hơn. Nói đến đây, nếu mà các bạn cũng đang có ý tưởng làm YouTube, có thể các bạn không làm về Rise Kingdom đi, các bạn có thể làm về bất kỳ một cái nội dung gì trong cuộc sống ấy, thì mình nghĩ là cái quan trọng nhất đó chính là các bạn phải có cái đam mê. Mình cũng không muốn gọi là quá giáo điều, gọi là chỉ dạy các bạn một cái gì, nhưng mà mình nghĩ là cái động lực lớn nhất để mình có thể làm YouTube qua bằng đấy năm ấy, thứ nhất phải là cái đam mê. Và sau khi mà mình làm với cái đam mê của mình về chơi Rise Kingdom ấy, thì mình được các bạn ủng hộ nữa, những cái bình luận tích cực, đúng không, những cái lượt like, những cái lượt chào, đặc biệt là khi livestream mà anh em chào nhiều, nghĩa là anh em cũng đang chờ đón cái livestream của mình, đúng không, thì mình cảm thấy rất là vui. Thì mình chỉ khuyên các bạn đó là nếu các bạn muốn khởi đầu về YouTube, ví dụ về Rise Kingdom đi, đúng không, thì các bạn hãy bắt đầu với cái niềm đam mê. Tại vì khởi đầu chắc chắn là nó sẽ không có thuận lợi đâu, các bạn sẽ không có kiểu gọi là làm cái có người xem đâu, rồi các bạn sẽ thấy là các bạn bỏ ra rất nhiều công sức nhưng các bạn thu về không được bao nhiêu hết, thì các bạn sẽ khá là nản. Đấy, tuy nhiên thì các bạn có thể giống như mình, đúng không, chúng ta livestream, bởi vì đơn giản vì tối thì đằng nào chúng ta cũng chơi game thôi, thì livestream lên tìm những cái người mà có cùng đam mê với mình cho nó vui. Sau cái hành trình làm sau cái hành trình 5 năm làm YouTube ấy, thì ở đây mình cũng đã nhận được một cái nút bạc. Mình cũng mới nhận vào cái đợt tháng 7 vừa rồi thôi. Hiện tại mình chưa có khui, và mình nghĩ đây là cái dịp thích hợp nhất để mình khui cái nút bạc này, cũng như là để mừng anh em nhá. Thì đợt này ấy, mình làm cái video này là cụ Lý cũng có gửi cho mình thêm một cái code nữa để gửi tặng đến anh em kênh chat. Thì nếu mà anh em đang xem, mình sẽ cho cái code này nó hiện ở trên màn hình, và các bạn nhớ nhập nha. Code thì rất là ngon, nhưng mà giới hạn thì chỉ có 100 lần nhập thôi. Có nghĩa là ngay khi các bạn thấy cái này thì các bạn nhớ nhập nha. Nhớ nhập. Đấy, chia sẻ cho những người chơi khác, đừng có nhập hết trong nick farm mà toang ấy. Ở đây thì họ có dán một cái túi gì dày lắm. Mình sẽ để cái túi đấy sau đi, mình sẽ chỉ khui cái bên trong thôi. Nếu mà nói về làm YouTube thì chắc chắn là nút bạc là một trong những cái thành tựu mà nhiều người hướng đến rồi, bao gồm cả mình nữa. Còn nếu mà nói về nút vàng ấy, tôi nói thật anh em, tôi không giấu gì cả, tôi cũng không có đặt mục tiêu nút vàng đâu. Tại vì mình không nghĩ là chỉ với một con game này ấy mình có thể được nút vàng các bạn. Nhưng mà hiện tại mình cũng không có sở thích chơi những con game khác, nên là mình cũng thấy con đường lên nút vàng nó cũng tù mù lắm. Đấy, tuy nhiên thì nút bạc mình đã đạt được rồi. Đấy, nút bạc 100% cho anh em, không có gọi là búp một cái gì đâu đấy. Anh em xem ủng hộ, đây là cái công sức mà mình đã cày trong một khoảng thời gian mình nghĩ là cực kỳ lâu với một con game. Các bạn không biết chứ mình có gặp một số người cũng làm bên cái lĩnh vực gọi là truyền thông giải trí ấy, thì một trong những cái điều mà các bạn ấy hay đặt ra cho mình ấy, đó là không biết cái ông này là cái ông nào mà ông ấy làm nhiều thế. Mình nghĩ cũng đúng thật. Tại vì ở Việt Nam ấy, con game Rise Kingdom này ấy, nó không phải là một con game gọi là quá phổ biến, đúng không? Nếu mà so với Liên Minh Huyền Thoại đi, hoặc là so với những con game gọi là cũng có tiếng đi, thì chắc chắn cái Rise Kingdom không phải là con game nổi tiếng rồi. Số lượng người chơi mình nghĩ là cũng ở một cái mức gọi là chấp nhận được với một con game online thôi. Đấy. Nên là đối với mình, cái việc mà mình làm được cái nút bạc này, tức là 100.000 người đăng ký đấy, đối với mình nó là một cái sự thành công rồi anh em ạ. Ây da, nó dính quá anh em, mình khui nãy giờ mà chưa ra đấy. Đây, cùng xem cái mặt mũi cái nút bạc trông nó như nào nha các bạn. Mãi vẫn không ra, chặt thế nhở. Cụ YouTube. Rồi, đây, cuối cùng cũng ra anh em. Hơi cục xúc một tí. Rồi, trong này có một cái tấm như này. Đây là cái nút bạc đây anh em. Và sẽ có một cái ở đây thì sẽ có một cái thư. Thì cái thư này anh em từ từ để mình có thể cho cái camera của mình nó to lên một xíu. Đây. Đây, thì đây sẽ có một cái thư. Đó. Ý là công nhận về cái gọi là cái gì ta? Công nghệ về cái team của bạn. Đó là về cái thư. Còn đây chính là nút bạc nha anh em. Đây. Ta-da, nút bạc. Đây, họ có bỏ trong một cái túi ni lông này, mình sẽ bỏ ra. Mình chả biết cái nút bạc có phải. Ui, đẹp vãi, nó phản chiếu thứ đẹp vãi anh em ạ.
Thì ở đây họ có ghi đó là gửi tặng Rock F2P bởi vì đã vượt qua 100.000 người đăng ký. Thì cái video này lúc mình làm ấy là đang 104.000 người đăng ký này. Đó, thì đây là nút bạc nha anh em. Mình thì mấy cái này chắc mình sẽ bỏ vào xong mình đóng khung thôi. Đằng sau người ta có hai cái móc. Người ta có hai cái móc để mình có thể treo cái này lên. Nhưng mà hiện tại nó thật anh em luôn là mình cũng chưa có ý tưởng gì về treo nó ở đâu nhá. Rồi, nói chung là mình nghĩ là với một cái video chia sẻ cũng khá là dài, mình hy vọng là đã mang đến cho các bạn một cái góc nhìn về cái kênh YouTube và về cái hành trình của mình, đúng không? Mình chia sẻ cái video này thì cũng chả kịch bản gì đâu, chỉ có mở cam lên và nói thôi. Và nếu mà các bạn mà có muốn xem những cái nội dung tương tự, đúng không? Về một cái lĩnh vực gì đó, về một cái gì đó trong cuộc sống thì các bạn có thể bình luận, thì mình biết là các bạn thích thì mình sẽ làm thêm những video tương tự nhé. Rồi, cảm ơn anh em đã theo dõi hết video ngày hôm nay và hẹn gặp lại anh em ở những cái video tiếp theo.